Quang, Hương Nước, chùa Thanh Quang, Diệp Dương, Đẹp quá. chùa Đông Sơn, Diệp Dương, Lễ hội Đồng Sông. chùa Tân Minh, Hiền Định, chùa Chiêu Khánh, Thịnh Vĩnh, chùa Liên Ứng, Bắc Tùng, Trà Vang, Vang Đồng nhỉ? Hội Đồng thế. về thăm đất tổ làng nghề Đồng Sâm, Trà Vang bên cạnh sông Trà, đền thờ lộng lẫy tiếng vang khắp vùng. Triệu đà văn lễ anh rồi đoan trang hoàng hậu họ tình linh thiêng, thiên đông chủ cổ vững bền, chạm bạc viện kỹ làm. Kính thưa toàn thể nhân dân và quý khách thập phương, chúng ta đang được thưởng thức màn pháo hoa do người con của quê hương làng Đồng Sông tài trợ cho chương trình tối 30 tháng 3 hôm nay. Thay mặt ban tổ chức lễ hội xin được trân trọng cảm ơn người con của quê hương Đồng Sông